Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu các bạn đầu SVS Victor model là SR5050. Đầu này được thiết kế với mặt màu trắng giống như là những đầu bán chuyên dụng vậy. Tuy nhiên nếu mà chúng ta nhìn rõ thiết kế thì có thể thấy là cái đầu này nó giống hoàn toàn với lại đầu HRS 10.000. Đầu HRS 10.000 là một đầu SVS top of line của hãng Victor. Đầu SR5050 này thì bản chất thật ra nó chính là đầu HRS 10.000. Nó chỉ thiết kế lại cái mặt ngoài màu trắng cũng như là cái thân được sơn lại màu trắng mà thôi cho giống với là hàng chuyên dụng. Trong khi đầu HRS 10.000 được sử dụng rất rộng rãi trong dân dụng thì đầu SR5050 là dạng hàng bán chuyên dụng chỉ được sử dụng trong một số ít trường hợp mà thôi. Chúng ta thấy rằng thiết kế bên trong cửa ben của máy SR5050 này hoàn toàn giống lại thiết kế cửa ben của máy HRS 10.000. Các nút chức năng này được thiết kế hoàn toàn giống hệt nhau. Khu vực dưới đây đó chính là các phím vận hành thao tác băng cơ bản. Còn khu vực này đó chính là khu vực dùng để edit dựng phim, bao gồm là Assembly và Insert. Đầu HRS 10.000 và SR5050 này được thiết kế ra để cạnh tranh lại với đầu Beta ED, EDV 9000 của Sony. Thì tất cả những cái đầu top up line này đều có chức năng dựng phim. Chúng ta có thể là Assembly, nối đoạn phim, rồi ngoài ra có thể là Insert là video cộng hi-fi và Normal Audio từng kênh một. Ở đây có hai biến trở điều chỉnh tracking, một cho chế độ tiêu chuẩn và một cho chế độ slow motion. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh chất lượng hình ảnh từ mờ đến sắc nét. Đây chính là biến trở của volume headphone. Đầu này còn có chức năng VIS, VS Index Sound System. Ở đây có hai biến trở thanh gạt dùng để chỉnh âm lượng của audio khi chúng ta ghi băng. Đây chính là một số nút dùng để chọn âm thanh ngõ ra, hi-fi, normal hoặc là mix. Đây chính là công tắc dùng để chọn loại audio ngõ ra, chúng ta có thể nghe là kênh trái, kênh phải hoặc là stereo. Và đây chính là nút nhấn dùng để chọn ngõ vào, chúng ta có thể chọn ngõ vào là tuner hoặc là line. Máy này có trang bị tính năng Dolby NR giúp cải thiện chất lượng âm thanh. Rồi ngoài ra còn có tính năng ANLC. Đây chính là công tắc dùng để chọn mode hiển thị của đèn LED VU. Chúng ta có thể là tắt hiển thị mode VU hoặc là hiển thị mức hi-fi tracking. Giống như những đầu chuyên dụng thì máy này có công tắc frame servo. Ngoài ra máy này còn có bộ processor phục vụ cho chức năng dựng phim dùng để chuyển giữa hai cảnh với nhau. Ở đây chỉ có một hiệu ứng đó chính là phép chuyển từ khung A và khung B, là phép mức trắng và phép ở mức đen. Máy này còn có tính năng xóa băng tốc độ cao. Đây chính là phần mặt đồng hồ hiển thị và trên đây có rất nhiều thông tin bao gồm là kênh nè, rồi đồng hồ thời gian, timer. Đây chính là hai đèn TVU dùng để chỉ thị mức audio. Rồi ngoài ra còn có rất nhiều những thông số khác của máy nữa. Để phục vụ cho công việc dựng phim thì máy này có trang bị thêm núm, jog và shuttle. Ở đây có cái nút dùng để chọn kênh. Rồi ngoài ra còn có chức năng là ITR và OTR. Phía trong cái bên nhỏ này có cái jack cắm input bao gồm là AV thông thường và S-Video. Cái jack cắm AV này đều được mạ vàng, chứng tỏ máy này có sự đầu tư về chất lượng của âm thanh và hình ảnh. Đây chính là jack cắm headphone, hai jack micro dùng để lồng tiếng. Đây chính là cái phím để chọn kênh. Và đây chính là cái phím dùng để thiết lập timer. Hiện máy này đang gặp một lỗi nhỏ, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Máy lên nguồn bình thường. Bây giờ tôi sẽ cho một cuốn băng vào. Chúng ta thấy là bên trong thì có phát ra tiếng vo vo của động cơ chạy. Sau một khoảng thời gian thì là máy sẽ tự động tắt nguồn. Băng vẫn còn đang nằm trong máy. Bây giờ tôi sẽ mở nguồn lại. Khi vừa mở nguồn thì tôi lại nghe tiếng động cơ chạy vo vo. Cái nút vận hành băng thì hoàn toàn không có tác dụng gì cả.
và sau khoảng thời gian thì máy lại tự động tắt nguồn. Đây chính là một cái lỗi khá điển hình ở những dòng Victor S với các đời cao như vậy. Nếu các bạn có tham khảo cái clip mà tôi hướng dẫn cho các bạn cách khắc phục lỗi ở máy HR S10000 từ rất lâu rồi, thì các bạn có thể thấy là cái lỗi này cũng khá là đơn giản ha, nó chỉ bị lỏng với cái rod loading mà thôi. Tại vì bản chất của máy SR5050 này là máy HR S10000, cho nên là phần cơ hoàn toàn giống nhau và chúng ta sẽ có hướng giải quyết giống nhau ha. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tiến hành thực hiện lại thao tác này. Đây chính là toàn bộ bên trong của máy, giống hoàn toàn với lại máy HRS 10000. Hiện tại băng vẫn chưa được loading, sợi băng vẫn còn nằm phía trong vỏ, cho nên chúng ta có thể lấy băng ra một cách an toàn mà không sợ bị rối. Chúng ta sẽ lấy băng thủ công bằng cách là xoay cam này. Bên trong của máy được thiết kế khá đẹp, linh kiện dày đặc, mạch rất nhiều. Thì trước khi sửa máy chúng ta sẽ cùng nhau tiến hành tham quan lại phần cấu trúc bên trong của máy. Đây chính là khu vực bộ nguồn của máy và máy này sử dụng nguồn biến áp. Nguồn biến áp này có công suất lớn, tuy là cồng kềnh nhưng mà chạy rất bền. Đây chính là bộ cơ của máy. Loại này thuộc dạng loại cơ mạ kẽm. Loại cơ này chúng ta thường gặp ở những máy Victor S và S đời cao được sản xuất trong thập niên 80. Thì tuy nhiên cái loại ở máy SR5050 hay là HRSC 10000 này là loại biến thể mạ kẽm cuối cùng. Nó có tính năng full loading. Đây chính là trống từ của máy, trống từ còn rất mới. Trên trống từ này sẽ có tổng cộng là 7 mép từ, bao gồm là một cặp SB, một cặp EP kỹ xảo, một cặp hi-fi và một mép từ dùng để xóa hình thực hiện chức năng edit chỉnh sửa phim. Phía hai bên của trống từ có hai con đem bơ đồng dùng để ổn định tốc độ chạy băng và ổn định lực căng băng. Đây chính là hai reel cuốn băng và ít lơ. Do máy đời cũ cho nên là vẫn sử dụng ít lơ bằng cao su. Loại này chạy cũng kém ổn định. Đây chính là khu vực mà điện xử lý tín hiệu. Theo nhận định của các tay chơi VHS ở Nhật thì model HRS 10000 này ra đời trong cùng thời gian với lại máy Beta ED của Sony, đó chính là EDV9000. Thì hai model này có thể nói là cạnh tranh và tương ứng với chức năng của nhau. Tuy nhiên thì theo một số nhận định thì là cái máy HRS 10000 này cái chất lượng nó không bằng EDV9000 của Sony. Tuy nhiên chúng ta thấy là mạch của máy này thiết kế cũng khá là hầm hố, rất nhiều mạch. Chúng ta thấy là máy này có sự đầu tư công nghệ khá là kỹ lưỡng. Tám mạch phía trên cùng này đó chính là tám mạch dùng để xử lý tín hiệu video VHS và SVHS. Ở đây có sử dụng rất nhiều tụ chất lượng cao, những cái tụ màu xanh như vậy. Và ở đây có sử dụng nhiều IC Hybrid của JVC. Ở dưới đây có thêm một tấm mạch xử lý video nữa, mạch cực kỳ phức tạp. Trong công việc sửa chữa những cái đầu VHS thì tôi chưa bao giờ gặp cái đầu VHS nào mà có cấu trúc phức tạp như đầu này. Rất nhiều mạch. Ở đây còn có thêm một mạch video nữa. Trên đây sử dụng toàn là linh kiện analog và có cấu trúc rất phức tạp. Ở phía dưới của máy có một giấy phép bản quyền của Dolby Laboratories, chứng tỏ là âm thanh của máy này có trang bị tính năng Dolby NR. Máy này có sự đầu tư khá nhiều về âm thanh. Máy này cực kỳ nhiều mạch điện. Phía dưới của máy sẽ có thêm hai tấm mạch to nữa. Mạch bên trái này đó chính là mạch xử lý âm thanh hi-fi và âm thanh mộc man. Và mạch bên phải này đó chính là mạch điều khiển hệ thống và điều khiển servo cho các động cơ. Tấm mạch xử lý âm thanh hi-fi là một tấm mạch to và sử dụng rất nhiều linh kiện có cấu trúc rất phức tạp. Trên đây có sử dụng rất nhiều IC.
Trên đây có sử dụng rất nhiều tụ audio chất lượng cao, đó chính là tụ EONA màu đỏ tím. Ở đây cũng có rất nhiều những tụ EONA màu tím. Ngoài ra, những cái loại tụ màu xanh này cũng là những loại tụ chất lượng cao. Tất cả các loại linh kiện trong máy này được sử dụng đều là loại linh kiện đắt tiền. Ở phía dưới tấm mạch Hi-Fi còn có thêm một tấm mạch dùng để xử lý tín hiệu khác nữa. Bên phải này đó chính là tấm mạch dùng để điều khiển hệ thống và điều khiển sạc vô. Vi điều khiển hệ thống ở đây đó chính là chip của Mitsubishi, và IC sạc vô đó chính là IC của Hitachi. Đây chính là phía dưới của dàn cơ. Một loại dàn cơ mạ kẽm khá phổ biến ở những máy Victor được sản xuất trong giai đoạn thập niên 80. Tuy nhiên đây chính là biến thể loại cao nhất, loại sau cùng, cũng như là nhiều tính năng. Loại này có tính năng là full lock-in, khi mà chúng ta cho băng vào nó sẽ tự động lock-in. Nhược điểm của loại dàn cơ này đó chính là rất khó để thay dây Cora lock-in. Chúng ta không thể nào tiếp cận từ mặt dưới này được. Muốn thay dây chúng ta phải tháo banh từ mặt trên. Các bạn có thể tham khảo clip mà tôi đã hướng dẫn các bạn ở cái việc sửa máy HRS 10000. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện lại quy trình này.
Sau khi thay dây cô ra thì chúng ta sẽ cùng nhau tiến hành test máy. Dàn cơ này có chức năng flooding. Khi chúng ta vừa cho băng vào, cho dù là không play nhưng mà hai cạm flooding vẫn đưa lên. Để phát băng bấm nút play. Cả hình ảnh và âm thanh đều rất tuyệt. Tôi thử gạt qua để xem mức tracking như thế nào. Mức tracking lên rất cao. Để xem lại mức audio hi-fi, chúng ta sẽ gạt công tắc này vào vị trí là Level Indicator On. Máy này có tính năng Processor, bây giờ chúng ta sẽ thử chức năng này. Chức năng này dùng để hỗ trợ dựng phim. Đầu tiên tôi sẽ nhấn nút Processor On. Lúc này đèn Processor sẽ sáng lên. Đây chính là chức năng chuyển cảnh theo dạng fade, mức trắng. Và đây chính là chuyển cảnh theo dạng fade ở mức đen. Cái tính năng này dùng để hỗ trợ khi dựng phim, chuyển cảnh giữa hai cảnh phim với nhau. Và đây chính là chức năng làm mờ hình ảnh bằng những ô vuông. Tôi thử tăng lên. Bây giờ tôi sẽ tắt processor để trở lại hiện trạng ban đầu. Hình ảnh và âm thanh rất tuyệt. Bây giờ tôi sẽ lấy băng ra. Vậy hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn đầu Victor SR5050. Đây chính là màu đục S với S bán chuyên dụng, được xây dựng trên cơ sở của đầu HR S10000. Nó chỉ thiết kế lại cái mặt màu trắng mà thôi. Đầu này cũng là đầu rất là chất lượng. Lần sau tôi sẽ giới thiệu cho các bạn thêm rất nhiều model khác, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.